Thôi xong rồi, hôm nay lại vác không nổi nữa rồi. Nghe nói mấy hôm trước có người ở đây nhặt được 70 kg nấm ruby bullet, chắc là ở ngọn núi kia. Từ đỉnh núi đi một mạch xuống tới lưng chừng núi. Chạy vào rừng nhìn một cái. Mọi người nhìn xem kia là gì. Cảnh này đúng là quá vô lý luôn. Khắp nơi toàn là nấm gan bò. Cảnh tượng này chỉ có trong mơ mới thấy. Đúng là tim thì đập loạn, tay thì run bần bật. Không biết diễn tả cảm giác lúc này thế nào, nhưng nhìn kỹ lại thì thấy có gì đó sai sai. Toàn là nấm độc, tức tới mức hoa cả mắt luôn. Haha, đúng là có duyên gặp được người hợp vía rồi. Phát hiện nguyên một ổ ruby bullet. Loại này đáng tiền lắm đó. Vui muốn xỉu luôn. Loại ruby bullet xào 09 là gặp ông bà luôn đó. Xem ra hôm nay lên núi này là đúng bài rồi. Vừa lên núi đã nhặt được nhiều tiễn thủ vậy rồi. Nhặt thêm vài chục ký nữa cũng không thành vấn đề. Cái này là nấm gì nữa đây, to quá mức cho phép luôn. To bằng 4 bàn tay mình cộng lại. Vỗ nhẹ một cái để tỏ lòng kính trọng. Nấm màu trắng hiếm gặp lắm. Chụp cho vui thôi chứ không ăn được đâu. Nấm mụ cam mập ú. Nhặt luôn không cần nghĩ. Trên gốc cây này là nấm gì đây? Theo kinh nghiệm nhiều năm của mình thì không ăn được. Dưới đất toàn là nấm mồng gà. Loại này ăn ngon, mình đảm bảo. Một loại nấm có mùi thơm giống của mơ. Nấm loa kèn đẹp ghê luôn. Không chỉ đẹp mà còn đựng được nước. Khác thì còn múc uống được nữa ha. Lại phát hiện thêm một cây ruby bullet. Trời ơi cha ơi là cha, sao mỏng manh dữ vậy? Đây là nấm màn tơ vàng. Nhìn có vẻ nhiều thịt ghê. Lại là loại gan bò có độc. Nhổ lên cho đỡ thèm tay thôi. Loại này tuyệt đối không ăn được. Lát nữa quăng đi. Trên gốc cây lại thấy một cây nấm không biết tên. Nhìn là biết chắc cũng có độc. Đây là nấm gây nôn thuộc chi nấm Zaciella. Dù không độc chết người, nhưng vị thì cực kỳ tệ. Nấm nữ hoàng thối quá trời. Hôi muốn xỉu luôn. Thôi bỏ. Cái này nhìn giống đông trùng hạ thảo bản bự. Người địa phương gọi là nấm tài dê. Haha, cuối cùng cũng tìm được ruby bullet rồi. Lại là hai cục mập ú. Nhìn đúng là nhiều thịt thiệt. Loại này coi như hàng đẹp rồi. Lại phát hiện thêm một cây hàng tuyển. Nhưng mà xấu quá trời. Tới trễ rồi, giá hết trơn. Nấm ra kiểu này không muốn lấy nữa. Dưới lác rêu phía trước lại có một cây. Nhìn hình dáng là biết già chát luôn. Cây bên cạnh này cũng già dữ lắm. Cuối cùng cũng thấy được một cái xịn. Chất lượng thì khỏi phải bàn. Mới đi vài bước lại thấy thêm hai cây. Cây này chất lượng cũng tạm ổn. Cây bên cạnh chắc hư luôn rồi. Lại tới trễ một bước nữa. Vui sắp chứa không nổi nữa rồi. Mà nằm dưới đất thì càng lúc càng nhiều. Đã gì đâu luôn. Hôm nay đúng là đã đời một lần. Hai cây này nhìn chất lượng hơi kém. Mấy con thú rừng chết tiệt. Bắn nát hết nấm rồi. Chỗ này lại thêm một ổ nữa. Nhặt không xuể luôn, nhặt hoài không hết. Đi chừng 10 mấy 20 mét là lại gặp ruby bullet. Tay cầm không nổi nữa rồi. Dưới đất vẫn còn cả đống. Hôm nay thu hoạch cũng ổn áp. Hai đứa mình nhặt gần 50 kg. Về tới nhà chắc mệt thở không ra hơi luôn. Người ta nói mưa càng to thì nấm càng dễ nhặt. Vậy là mình đội mưa lớn đi vào rừng hái nấm. Mưa lớn cỡ nào cũng không cản được mình lên núi nhặt nấm. Lập tức chạy tới bãi nấm mồng gà bí mật của mình. Mau nhìn kìa, cái gì thế kia? Cuối cùng cũng chịu xuất hiện rồi. Cái nấm gan bò vùng núi cao mà mình mong nhớ. Phải vỗ nhẹ một cái để tỏ lòng tôn trọng. Chất lượng siêu đỉnh luôn. To ghê luôn, vui muốn xỉu. Mới đi thêm vài bước, lại phát hiện nguyên một ổ nấm gan bò tiếp, hay còn gọi là nấm thông. Loại nấm thông này sản lượng cực kỳ lớn. Đã thấy một cây thì chắc chắn không chỉ có một. Chúng mọc trong lớp rêu dày. Nhặt được loại nấm này cảm giác rất đa. Nấm ruby bullet trong rêu rất dễ bị phát hiện. Nấm này phải rửa nhiều lần nước và xào thật chín. Hơi nhỏ nhưng cũng ăn được vài miếng. Trong rêu lại giấu một cây nấm santagen giả. Nó có vị hơi đắng và dễ gây đau bụng. Hàng xóm nói loại nam u đỏ thân trắng này ăn được. Hôm nay mình nhặt về cho họ. Nấm đỏ già có thể gây tiêu chảy hoặc khiến người ta chạy dài không ngừng. Ngay cả bên cạnh một vũng nước nhỏ cũng có nấm. Nhưng cây này hình như quen mình. Còn mình thì không quen nó. Quăng luôn. Nấm trắng trong rừng nhìn cực kỳ nổi bật. Nếu mình nhớ không lầm thì đây là nấm trắng. Nó có vị cay đắng. Còn đây là nấm quỷ vàng. Hôi kinh khủng. Đá một phát cho bay luôn. Cây nấm màu vàng này là gì đây? Mùi rất thơm. Ăn cũng rất ngon. Nấm mồng gà đó. Trời đất ơi.
Mọc lộ liễu quá rồi đó. Một loại nấm có thể đựng nước. Bạn nhìn hình dáng nó giống cái gì? Có giống nấm loa không? Đúng như hình dáng, tên của nó là nấm loa. Nấm này có tên khoa học là Tabernaceae flacosusi, toàn là hàng tuyển. Tên gọi là nấm ông già trong rừng. Một trong những loại nấm gan bò xấu nhất. Đây là nấm giòn xanh, là một loại nấm ăn được. Đi một hồi thì gặp cây nấm độc nhất hôm nay. Danh hiệu vua độc không ai khác, nấm đỏ Á Tây. Mới đi thêm vài bước lại thấy một cây hơi độc. Nấm đỏ già, ăn vô là tiêu chảy liền. Cây này cũng rất độc, nhìn hình dáng vậy đó. Người bình thường không dám ăn đâu. Gốc cây lớn mọc đầy nấm, la liệt như cây nấm nhỏ như cái ông, như đang chào đón mình vậy. Wow, đẹp ghê, nấm bolit bạch dương cam này ăn được. Nhưng cá nhân mình thấy vị cũng bình thường. Cây màu đỏ sẫm dưới đất là nấm gì đây? Nó cũng là loại thế là nhặt. Là ruby bolit đó. Đây là nấm san hô, nhưng mà nhỏ quá, thôi bỏ. Cây này là nấm barbon. Đa số loại nấm này đều không ăn được. Bóp một cái cho đỡ sợ chết. Đây là nấm cầu gai, một loại nấm ký sinh nhỏ, có độc tố gây chết người. Đặc điểm giống nấm hoang dã. Phán đoán là mọc trên gốc cây. Người còn thấy mùi thơm. Ai dám lấy thân ra thử độc không? Cây trên gốc cây bên cạnh trông còn giống hơn. Nói thật thì cái này mình cũng không biết. Vớt cho an toàn. Tới trễ một bước rồi. Nấm ruby bolit đều giá hết. Sao không gặp mình lúc đẹp nhất chứ? Không chứa nổi nữa rồi. Cả giỏ đầy kín rồi. Chuẩn bị tối nay về nhà thử độc. 2-3 tiếng là đầy một giỏ. Giờ về nhà thôi. Chạy nhanh lên, nghe nói có người đi tìm ổ nấm to của mình rồi. Làm mình chạy thở không ra hơi, vội vàng lao về ổ nấm. Vừa lên núi đã thấy ngay một cây. Đây là một hành động cực kỳ nguy hiểm. Ngay trong bụi cỏ rậm thế này, mình còn chẳng dám thò tay vào nhặt. Nhưng mà nó đét thế này, không nhặt thì phí quá. Chỗ này không chỉ nhiều nấm, mà nguy hiểm cũng nhiều, ngay đúng vị trí này. Bạn có thấy mấy video bị rắn cắn không? Mình không dám ra tay liều đâu, phải gạt lá thông ra, xác nhận không có rắn rồi mới dám nhặt. Không có cây nấm nào thoát khỏi đôi tay cảnh giác của mình cả. Nhặt nấm phải từ từ, quan sát xung quanh xem có rắn không rồi mới bắt đầu. Dùng hết sức luôn rồi. Cuối cùng cũng có hàng, nhưng bị ép méo hết rồi. May mà chất lượng vẫn ổn. Còn nguyên vẹn là tốt lắm rồi. Mấy cây kiểu này là mình thích nhặt nhất. Nhìn hình dáng là biết ngay hàng tuyển. Chặn tay vào một cái, cảm giác sung sướng ghê luôn. Mình lúc nào cũng lo dưới cỏ có rắn. May quá. Đúng là người may mắn, chất lượng này quá đỉnh luôn. Trong bụi cỏ này lại có thêm một cây nữa. Nhưng nhặt loại nấm này rủi ro cực cao. Biết đâu dưới cỏ lại có cái gì đó, nên mình phải ra tay thật nhanh. Lại thêm một cây nấm gan bò vàng mập ú. Đây là động tác chuyên nghiệp đó, xin đừng bắt chước, nhất là với nấm chất lượng thế này. Cho dù bên cạnh có rắn, cũng không cản được mình với hàng ngon thế này. Cây này bán được 250.000 một cân đó. To thế này đúng là hàng khủng luôn. Giờ trong lòng mình cũng hơi ám ảnh rồi. Lúc nào cũng lo bên dưới có rắn. Mấy cây kiểu này nhìn cũng hơi sợ. Ê, ôi, không có rắn, không có rắn. Ôi giời, nhìn hơi già tí. Nhìn y như một cái hamburger chính hiệu, to quá trời luôn. Không ngờ lại tìm được một cây nấm gan bò ngon thế này. Chụp một tấm đã, để nó đỡ đau chút rồi một tuần nữa là chỗ này sẽ bùng nổ hoàn toàn luôn. Nếu mình đoán không nhầm, cây này cũng là nấm gan bò, nhưng mà hình thức xấu quá. Nhìn kìa, dưới lớp lá thông lại có hàng nữa, dù có giấu kỹ cỡ nào cũng không thoát tay mình. Trời ơi, cái quái gì đây? Đây là cây nấm chân to xấu nhất mình từng thấy. Toàn thân đầy lỗ sâu luôn. Cây này thì được nè. Hàng tuyển, trong bụi cỏ lại lộ ra một chút. Wow, thịt trắng tinh, chất lượng siêu tốt. Mới đi thêm vài bước lại phát hiện thêm một cây. Cây này cũng đẹp nè. Lại thêm một cây hàng tuyển. Trong rừng sâu đúng là có đồ ngon. Lại phát hiện thêm một cây nữa, chân hơi nhỏ, nhưng chất lượng vẫn ổn. Nhìn kìa, vừa nãy có người đi qua đây rồi mà vẫn không phát hiện ra nó. Xem ra đúng là có duyên mới gặp được. Vỗ nhẹ một cái để giúp phát tán bào tử. Chặn tay vào, cảm giác thành tựu ghê luôn. To thế này cơ mà.
nhìn hơi xấu xí chút. Cây này nhìn có vẻ không ổn lắm. Bề mặt nứt hết rồi. Hình như bị bệnh rồi. Cây này được, cây này hay nè. Chất lượng vừa vặn luôn. Lại là một ngày nhặt mãi không hết nấm. Về nhà thôi.